Hello, hôm nay mình có nàng tiên cá người mẫu nha các bạn. Đây mình có bốn nàng tiên cá, hai tiên cá tóc xanh và hai tiên cá tóc vàng nha. Sẽ thay váy cho những nàng tiên cá đây. Wow. Hai bộ tiên cá. Tiên cá tóc xanh, wow, tiên cá tóc xanh rất là mong manh dễ vỡ nha. Sẽ cho đứng đây. Rồi đến tiên cá tóc vàng. Oh, vàng này là vàng tươi luôn nha. Vàng tươi. Còn đây một nàng tiên cá tóc xanh luôn, tóc xanh nhưng mà hơi nhạt hơn một chút xíu nha. Rồi còn đây là tiên cá tóc vàng, vàng này là vàng cam luôn. Vàng này là vàng chanh, vàng này là vàng cam. Chanh với cam. Rồi, bây giờ mình sẽ thay váy cho các nàng tiên cá nha. Ô, váy nàng tiên cá nè, đây là có đuôi cá, còn váy này không có đuôi cá luôn, nàng tiên cá mà mặc đồ không có đuôi cá luôn. Biến thành con người có chân luôn hay sao các bạn ơi, biến thành có chân luôn đây. Nhưng mà bây giờ mình sẽ cho các nàng tiên này làm nàng tiên cá luôn nha, mình cho mặc cái đuôi cá hết. Ồ. Cái đuôi cá này đây. Rồi bây giờ mình sẽ cho đây nàng tiên cá tóc xanh nha, cho một cái áo tiên cá xanh nhưng mà cái đuôi cá thì màu hồng. Ủa sao nó không có khớp, nó không có được khớp cho lắm nha các bạn. Cái đuôi cá nó làm thiệt là to luôn, đây che luôn đuôi cá ở trong. Đúng rồi, đây mặc đuôi cá màu hồng nha, nhiều tầng luôn, tầng xanh, tầng tím, tầng hồng luôn, đẹp quá à. Rồi bây giờ tới mấy nàng tiên cá tóc xanh, tóc xanh này, tóc xanh đây, tóc xanh đây. Rồi đây mình sẽ cho một cái đuôi cá rất là mong manh dễ vỡ nha. Đây đuôi cá này đây. Ồ, đó đuôi cá vàng, đuôi cá vàng luôn nha. Rồi còn hai nàng tiên cá tóc vàng ở bên dưới này thì mình sẽ cho mặc cái đuôi cá nào đây ta. Trời ơi, ý có đuôi cá rồi các bạn ơi, có cá này, có đuôi cá rất là nhiều luôn. Mình sẽ lấy cái đuôi cá mình gắn vô thôi, mình không có cần mặc đồ. Đây gắn cái đuôi cá đây, đuôi cá rất là đẹp luôn. Để mình kiếm một cái áo cho nàng tiên cá này đây. Đây này, được không ta? Đuôi cá, cái áo nào cho nó hợp với cái đuôi cá này đây. Hình như cái áo này, cái áo này nè, nó có nhiều màu, nó sẽ hợp với cái đuôi cá nhiều màu này. Wow, đây tiên cá tóc vàng có áo rất là dễ thương luôn. Còn đây là những bộ này hình như là lúc nàng tiên cá đổi giọng hát mà mất cái đôi chân, lấy được cái đôi chân, mất cái đuôi lấy được đôi chân sẽ mặc cái váy này lên gặp hoàng tử nha. Nhưng mà bây giờ là vẫn là nàng tiên cá thì mình sẽ cho mặc cái đuôi cá tiếp. Cái đuôi cá đây, nàng tiên cá này cho mặc cái đuôi cá này nè cho nó thích hợp lắm luôn đó nha. Đây là vàng, vàng cam. Đây những nàng tiên cá sẽ đi hái dâu tây để ăn. Trời ơi, đang ở dưới đáy biển, dưới đáy biển cũng có những trồng dâu tây nữa nha các bạn, có san hô nè rất là nhiều luôn, có cá nè, có cá bơi qua bơi lại nữa. Đó, cá đi mô nè, cá đi mô đi tìm mẹ nữa nè. Wow, có rất là nhiều bạn cá nhỏ bơi dưới biển này. Đây đây là có con hải mã nè, con cá ngựa, con cá ngựa. Đây là con trai nè, nó có ngọc trai nữa, dễ thương quá à, cá nhiều quá à. Đúng là bãi biển của mình rất là xinh đẹp. Ôi còn cá không, đây còn một con cá nữa nè, cá bơi rất là nhiều. Nãy giờ mình quên trang điểm cho các nàng tiên cá nữa chứ. Đây mình sẽ cài tóc cho nàng tiên cá tóc xanh. Đó, một cái cài có rất là nhiều quả tim. Rồi nàng tiên cá này thì mình sẽ cho tóc xanh bên này thì mình sẽ cho đội một cái vương miện rất là dễ thương. Còn hai bạn tóc vàng, tiên cá tóc vàng chanh với tóc vàng cam á, là mình sẽ cho
Rồi đeo, đeo cái gì đây? Đây có một cái nơ màu hồng. Đó. Rồi một cái đây. Một cái cài có hình sao biển nữa, rất là đẹp luôn. Và các nàng tiên cá này mình sẽ đang ở dưới biển nhưng mà đang đi dự tiệc nha, nè có rất là nhiều rồi, có món sushi cá hồi nữa các bạn ơi, nàng tiên cá cũng ăn cá luôn nha, ăn cá cho thỏa thích luôn. Này có kẹo nè, kẹo nè, rồi ngoài ra còn có cái gì nữa ta, có kem, có kem, nàng tiên cá cũng rất là thích ăn kem. Ăn kem nha, ăn kem. Đây, ăn bánh mì sandwich. Cái bàn trang điểm đó nè. Nhiều kem quá các bạn ơi. Đây, những rặng san hô dưới nước. Có bánh hamburger nữa. Hay là cái gì ta, kem nữa nè, rất là nhiều luôn. Rồi có trái ớt nữa nè, nàng tiên cá nào thích ăn cay thì có thể ăn ớt luôn. Wow, còn rất là nhiều đồ đẹp cho các nàng tiên cá nữa nha, rất là nhiều đuôi cá luôn. Nhưng mà biết sao, mình mới sẽ cho nàng tiên cá mặc tiếp nha. Bye bye, chào tạm biệt các bạn nha.